Hoa Kỳ và Cuba vừa ký kết một hiệp định phân định biên giới trên biển ở khu vực phía đông vịnh Mexico. Một thông cáo của Bộ Ngoại giao Mỹ cho biết, hiệp định này chỉ bao gồm biên giới trên biển duy nhất, không nằm trong một hiệp định song phương trước đây. Hiệp định này phải được Thượng viện Mỹ thông qua trước khi có hiệu lực. Cuba cũng đã ký một hiệp định tương tự với Mexico để giải quyết những tuyên bố chủ quyền chồng chéo trong vịnh Mexico. Ba nước đã bàn thảo về các đường biên giới trên biển từ giữa năm ngoái. Hiệp định giữa Mỹ và Cuba được ký kết trước khi ông Donald Trump tuyên thệ nhậm chức Tổng thống. Ông Trump đã đe dọa sẽ lật ngược các nỗ lực của Tổng thống Barack Obama nhằm hâm nóng quan hệ Mỹ-Cuba, kể cả nối lại băng giao và tháo gỡ phần nào lệnh cấm du hành giữa hai nước.